làm cho các bạn cảm thấy là không biết anh này thực sự là có pro hay là không. Và tuy nhiên ngày hôm nay là ngày Chủ nhật, anh đến với các bạn là một tư thế là chúng ta chia sẻ cởi mở. Tuy nhiên là nếu như là anh đang đối diện với lại một ban tổng giám đốc cho cái dự án một vài triệu thì không thành vấn đề, nhưng mà nếu mà cái dự án một vài tỷ thì rõ ràng có vấn đề, đúng không? Như vậy là tốt hết là bạn phải đến sớm, chuẩn bị sẵn sàng, make sure là âm thanh và hình ảnh đều phải ready. Presentations are a powerful communication medium. For more than 20 years, Duarte has developed presentations to launch products, align employees, increase company value, and propel global causes. Along the way, we have discovered 5 simple rules for creating world-changing presentations. The first rule is, treat your audience as king. Your audience deserves to be treated like royalty. Design a presentation that meets their needs and not just yours. Audiences want to know what you can do for them, why they should adopt your view, and what are the steps they need to follow to take action. Give them those things in a clear, easily understandable way, and you will undoubtedly find favor with the king. The second rule is, spread ideas and move people. Your audience didn't show up to read your 60-page on-screen dissertation. They're there to see you, to be inspired by your message and witness the quality of your thought. You are not giving your presentation to have another meeting. You are there to convey meaning. So consider including imagery that powerfully illustrates your point. Sometimes moving images can inspire in a way that static slides cannot. A slow-moving animation creates a sense of nostalgia. A sequential build adds a sense of suspense. And a thought-provoking video moves your audience in a way that can not only change minds, but hearts. The next rule is, help them see what you're saying. Half of the people in your audience are verbal thinkers and the other half are visual. Combining minimal text with meaningful visuals means that you will reach everyone. Brainstorm graphics that will effectively communicate your message and then replace those words with a picture, a chart, or a diagram. Then apply a consistent treatment to your graphics to give your whole presentation a unified look so that your audience is attracted to, rather than distracted from, your message. Rule number 4, practice design, not decoration. As tempting as it is to fill your slides with stuff, often de-decorating is the best policy. Any writer or designer will tell you that 90% of the creative process is destructive. Do you have one main point? Consider putting just one word on the slide by itself. You want them to remember a few items? Then don't show everything at once. Instead, show one item at a time. Do you have a picture that accurately expresses your idea? Scale that picture so it fills the slide. Do you know a quote that says it all? Then let it say it and remove everything else. The last rule is, cultivate healthy relationships with your slides and your audience. Letting go is hard, we know, but don't hide behind your slides. Breaking your dependence on your slides can do a world of good for your relationship with the audience. Reduce the amount of text to just a few words and put the rest of the information in the notes, and then practice, practice, practice. Thinking of your slides as digital scenery allows you to connect eye to eye with your audience in a meaningful way. So, those are the rules, but the question remains, why go to all this trouble? Why not do it the way you're used to? The answer is simple. Because everyone else does it that way too, and you need to stand apart and be different. When you apply these rules and keep the audience's needs top of mind, your presentation will not only hold their attention, but also change the world. Well, at least your part of the world. Như vậy là chúng ta đã
để xem qua một cái presentation. Bài này làm bằng PowerPoint, không phải làm bằng video clip. Và cái cách họ làm presentation làm cho chúng ta cảm thấy như chúng ta vừa xem qua một đoạn video clip, bao gồm hình ảnh di chuyển cộng với lại video, cộng với lại âm thanh và nhạc, làm cho chúng ta cảm thấy rất là thích thú khi nghe một bài present như vậy. Thì như vậy là trong bài nó sẽ có những cái từ mà chúng ta cần ghi nhớ, chẳng hạn như là khi chúng ta sử dụng hình ảnh thì chúng ta cần phải crop vào sát đến đối tượng. Khi chúng ta present thì phải làm sao cho cái bài trình bày của chúng ta rõ ràng và có một cái điểm đặc biệt là những gì chúng ta cần nói thì chúng ta sẽ viết lên nốt. Còn cái phần mà hiển thị chỉ hiển thị là keyword mà thôi, thì điều này sẽ làm chúng ta gì ạ? Khác với lại những đối tượng khác. Như vậy là khi mà chúng ta làm việc với khách hàng, chúng ta sẽ có hai bài present, một bài present dành cho nói và một bài present dành để gửi cho khách hàng. Cái bài present dành cho nói thì các bạn phải làm sao ấn tượng nhất để cho người ta tập trung, và cái bài present gửi cho khách hàng là những cái gì mà người ta cần nghe qua thì các bạn phải liệt kê ra đầy đủ. Và nên nhớ là chúng ta sẽ phải có hai bài. Thì như vậy là một trong những cái vấn đề quan trọng nhất của một cái người present đó là to be confident. Các bạn cảm thấy tự tin thì các bạn mới nói được, còn nếu như chúng ta không tự tin chúng ta sẽ không nói được. Và để làm thế nào mà cảm thấy chúng ta là tự tin thì phần diễn giả kế tiếp chúng ta sẽ cùng trao đổi về những cái vấn đề này. Chẳng hạn như cái vấn đề đầu tiên là connect with the audience. Thì connect with audience là một trong những cái anh vừa đứng lên làm cho các bạn tập trung lại cái việc anh em muốn nói. Một trong những cái đó là eye contact. Làm sao khi mà chúng ta nói thì có cảm giác như tất cả mọi người đều đang nghe được là diễn giả đang nói chuyện với mình. Anh nghĩ là chắc là ngược lại là hai bạn diễn giả trên kia sẽ cùng soi với anh đi về phía bên đây chung với lại Khanh. Chúng ta ngồi lên đây và chúng ta sẽ cùng chia sẻ với nhau về những cái đề tài ở trên này. Thực ra nó là một cách ghi nhận lại của cái phần agenda mà chúng ta đã trao đổi. Thì ngoài cái kỹ thuật là connect audience bằng eye contact thì anh không biết là hai diễn giả của chúng ta có cái gì để mà chia sẻ thêm. Anh thì anh nghĩ là cái eye contact là một cái rất là quan trọng. Cái thứ hai nữa đó là cái gesture. Cái gesture là cái việc mà khi nãy anh có nói đến cái chuyện động tác tay, các bạn tập 45 độ đúng không? Mở ra. Thì ngoài cái động tác tay ra thì NLP là một trong những cái rất là quan trọng. NLP rồi viết tắt của chữ Neutral Linguistic Programming. Người ta nói rằng là Neutral là não, tư duy, ngôn ngữ, lập trình. Nếu các bạn lập trình một cái tư duy để nó thể hiện ra thành một cái ngôn ngữ, các bạn tập nó thành quen, thì đến một lúc nào đó khi các bạn làm cái động tác đó thì nó sẽ được cái mà bạn mong muốn. Anh giả sử bây giờ tất cả các bạn là ngước mắt lên, cái mặt hơi ngước lên, lật sang phía bên trái. Ok, các bạn miệng hơi cười. Anh đố bạn nào làm được là hiện giờ tôi đang rất buồn. Các bạn sẽ không thể hiện được là tôi hiện đang buồn với cái mặt ngước lên, nghiêng sang bên trái và miệng hơi cười. Không bao giờ làm được chuyện đó. Ok. Ngược lại, bây giờ các bạn sẽ cúi đầu xuống, nghiêng qua tay phải, cái miệng hơi xệ xuống. Các bạn sẽ không làm được là bạn đang rất vui. Bởi vì sao? Bởi vì cơ thể của chúng ta được lập trình để diễn tả ra được là tôi đang buồn hay tôi đang vui. Và nếu như là mọi người nghiên cứu về NLP thì chuyện này có từ năm 1970 và người ta nghiên cứu cái vấn đề này. Và để làm gì? Để người ta ứng dụng cái này để cho người ta cảm thấy là có một cái gì đấy. Nhiều khi là các bạn không thể nào diễn tả ra được, nhưng mà các bạn cần phải làm chuyện như vậy. Để không biết là hai diễn giả của chúng ta có chia sẻ về phần này. Okay. Một trong những cái mà anh đang muốn nói tới là
position and pose. Đương nhiên là diễn giả thì các bạn phải đứng ở trên. Tuy nhiên là sẽ có những bạn trong cái quá trình mà mình trao đổi và mình nói, người ta sẽ không tập trung. Thì như vậy là làm thế nào để bắt người ta tập trung? Thì một trong những đó là di chuyển position. Giả sử như ở đây là một nhóm, thì đôi lúc anh sẽ đứng bên này, đôi lúc anh đứng qua bên đây. Nhưng mà giả sử như bạn này đang viết và bạn này không nghe anh nói, thì khi anh đứng lại gần bạn này thì đương nhiên bạn này sẽ cảm giác như bị một người khác tấn công. Người ta sẽ phòng vệ bằng cách là người ta ngước lên và người ta lắng nghe mình. Như vậy là di chuyển là để control được người ta có nghe mình hay là không. Các bạn phải di chuyển, phải tiếp cận. Và có nhiều người ta đang làm cái chuyện gì đấy mà mình biết là người ta đang lắng nghe hay là người ta đang text message. Bạn sẽ không thể nào mà bạn nói là tôi đang nói rất là hay mà tại sao anh nhắn tin. Chúng ta sẽ không làm được chuyện đó, đúng không? Thì cái cách mà chúng ta làm là cái gì? Chúng ta di chuyển lại người gần ở đấy và đặt câu hỏi cho bạn bên này. 100% bạn này bỏ cái điện thoại ngay lập tức. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta sẽ phòng vệ. Không biết là người kia có chuẩn bị hỏi mình hay là không. Mà nếu mà nó hỏi mà mình không trả lời được chắc là quê lắm. Thế là ngay lập tức người ta sẽ bỏ điện thoại xuống. Thì như vậy là position và pose là những cái cách mà chúng ta sẽ tiếp cận được đối tượng và làm cho họ tập trung lắng nghe chúng ta. Ok, nói về voice power. Ngày hôm trước và ngày hôm trước nữa anh học liên tục, thế là cái giọng nó bị khen. Chuyện này là rất là bình thường đúng không mọi người? Nhưng nếu như là tiếp tục để nói trước đám đông mà các bạn nói bằng giọng cổ thì chắc chắn 100% các bạn sẽ bị đau họng. Nhưng để nói cho đám đông diễn giả và các bạn cảm thấy rất là tự tin và các bạn cảm thấy là ok, rất là đầy năng lượng, thì chúng ta sẽ không nói bằng giọng cổ mà chúng ta sẽ nói bằng giọng bụng. Các bạn sẽ lấy cái tay đặt lên cái phần bụng của mình. Và bắt đầu chúng ta sẽ nói cái âm là Các bạn có thấy rung dưới đó chưa? Chưa rung đúng không? Ok, tập trung cao độ lên, đặt tay xuống bụng dưới của mình và nói Ok, khi nào bạn thấy được là nó có một cái độ rung từ bụng trở lên thì có nghĩa là bạn đã tập trung hơi về chỗ đó. Và khi mà bạn nói ra, nó không phải là giọng cổ nữa mà nói bằng giọng bụng. Với một người nói bằng giọng bụng không cần micro, vẫn có thể nói từ đây xuống dưới kia nghe được. Nhưng nếu như là anh không có đủ năng lượng để nói giọng bụng thì có micro thì khi nói vẫn không tới. Bởi vì sao? Năng lượng của chúng ta không truyền đi được. Ok, các bạn tập lại cái nha. Để tay lên trên bụng và nha. Các bạn cảm thấy là có cái gì đó khác biệt tí không? Đây là những người tập yoga, ở đây các bạn nào tập yoga. Những bạn nào tập yoga sẽ có một cái bài này. Và khi các bạn tập này thì chúng ta sẽ lấy năng lượng từ dưới nói lên và chúng ta sẽ không bị đau. Ở đây là practice rất là nhiều, thành ra là cái phần chia sẻ của anh đó chỉ là phần gợi ý. Các bạn về tìm đọc thêm tài liệu và những cái gì nói về cái việc này. Tuy nhiên là để có năng lượng, để present thì cần phải có năng lượng. Cái chữ này là sell needs energy. Để bán được hàng thì chúng ta cần phải có năng lượng. Bản thân chúng ta không có energy, không bán được cái gì cả. Và cái việc bán hàng không chỉ là bán hàng, mà cái việc bán hàng là bán một ý tưởng. Bán hàng có nghĩa là ok, anh yêu em không yêu anh. Một đằng bán cho một cái concept là anh rất yêu em, một đằng bán một cái concept là em có người khác rồi, em không yêu anh. Hai cái này đều là bán cho nhau một cái ý tưởng. Đúng không các bạn? Thì như vậy là hoặc là chúng ta thắng, hoặc là bên kia thắng. Đơn giản là như vậy. No matter what là who you are. Bạn đứng bên này hay là bạn đứng bên này, bạn là tổng giám đốc hay là bạn nhân viên bảo vệ, người ta không cho bạn vô cửa là bạn không vô cửa. Bạn phải có một cái lý do thuyết phục để được qua được khỏi cái tổng bảo vệ trước khi bạn gặp được tổng giám đốc. Đúng không? Như vậy là tất cả mọi thứ đều phải sell. Đối với lại cái nhân viên bảo vệ thì chúng ta phải sell làm sao để cảm thấy là tôi là một người rất quan trọng để tôi đi gặp ông tổng giám đốc. Và nếu như mà tôi không được gặp ông tổng giám đốc thì công ty sẽ bị thua thiệt, bởi vì một cái lý do gì đấy
bởi vì cái dự án này rất là quan trọng. Thì như vậy là ngay cả việc mà chúng ta nói chuyện với ông bảo vệ cũng là một hình thức để sale. Everybody must sell là cái câu đầu tiên. Câu thứ hai là sale needs energy. Các bạn không có năng lượng các bạn sẽ không sale được. Thì trước bây giờ các bạn làm freelancer đúng không? Bước vào trong phòng và cảm thấy là hình như có cái gì đấy, ngay lập tức người ta không muốn mua cái ý tưởng của bạn liền, gần như ngay lập tức. Bởi vì sao? Bởi vì các bạn sẽ không thể hiện được các bạn confident, các bạn sẽ không thể hiện được là ok cái ý tưởng của bạn rất là strong, và ngay lập tức người ta cảm thấy chắc là ok thôi em cần thêm thời gian đó, về nhà suy nghĩ thêm đi. Thì đấy là vấn đề. Control the atmosphere. Như vậy thì giả sử như là chúng ta đang nói và nói đến một lúc mà chúng ta cảm thấy là hết ý tưởng, và ngay lập tức thì khán giả bên dưới người ta sẽ làm những cái việc sao nhãng. Thì như vậy thì khi nãy là anh hướng dẫn đến cái việc là chúng ta tiếp cận lại gần đúng không? Cái giả sử là bây giờ chúng ta không thể tiếp cận lại được, bởi vì ví dụ như là chẳng hạn như là một cái bạn ngồi giữa đó này nó sẽ không tiếp cận được các bạn ra đấy. Thì ngay lập tức chúng ta làm gì phải không? Chúng ta sẽ hạ giọng xuống mà nói nhỏ lại. Và khi mà nói nhỏ lại có nghĩa là những người nào tập trung thì nghe, những người nào không tập trung thì không nghe, và người ta có cái cảm giác gì? Cái người không tập trung đang làm cái chuyện gì đó họ biết sao cái không gian của mình nó bị cái gì đây, tôi đang rơi vào cái thế gì đây, tại sao tôi đang làm ồn ào, mọi người sẽ chú ý tới tôi. Thế là tức là họ ngưng ngay cái chuyện họ đang làm. Bởi vì sao? Bởi vì người ta sống trong môi trường, khi môi trường thay đổi thì người ta phải gì? Điều chỉnh để thích nghi. Chúng ta nói đang lớn như vậy và chúng ta ngưng là nó rất là nhỏ. Thì những người đang làm cái chuyện riêng họ cảm thấy là cái môi trường, tôi đang ở trong cái môi trường tiếng ồn, tự nhiên nghe nó nhỏ lại sẽ cảm thấy là có cái gì đấy bất an, và người ta sẽ lập tức chú ý đến cái việc của các bạn đang nói. Prepare the presentation. Chỗ này anh chia sẻ với lại các bạn là một vấn đề là bản thân anh đã bị. Cái bài present đó là một bạn đồng nghiệp chuẩn bị cho anh cho một cái câu nói, và cái câu đó dự kiến quay chắc chỉ trong phòng là chưa tới 10 giây. Một cái câu rất là đơn giản, đó là Sony Ericsson hân hạnh tài trợ chương trình này bởi vì thế này thế kia. Câu rất là đơn giản. Anh với vai trò là người làm trong marketing thường xuyên đi quay phim, thậm chí đi chỉ người ta là phải act như thế này, phải diễn như thế này thì mới ra được tinh thần. Ngay lập tức cái máy chiếu nó chiếu vô đây, đứng hình ngay lập tức. Thế xong rồi tập trung lại và nói, thì anh không nói được những gì cần nói. Bởi vì sao? Bởi vì văn đó không phải là văn của mình, nên mình sẽ không nhận ra được là ok tôi đang nói đến vấn gì nữa, mà tôi đang nói cho người ta cảm thấy là mình sẽ không truyền đạt được cái ý tưởng của mình nữa. Thì đây là vấn đề. Prepare the presentation. Một ngày đẹp trời, anh đứng conference ở bên Singapore, đứng trước mặt mọi người và nói bằng tiếng Anh. Thì trước khi đến đấy anh có uống một ly cà phê Singapore, thậm chí còn thương nước giả của cà phê Việt Nam. Như vậy cho thấy là sao? Dù gì đi nữa thì nó vẫn tạo ra cho các bạn một cái tốc độ nhịp đập với tim, nó làm cho mình mệt. Và như vậy khi anh lên trên đó thì hụt hơi. Tương tự như khi nãy anh bước vào phòng này anh bị hụt hơi là bởi vì anh có cảm giác là ok anh tới trễ. Anh không biết là mọi người đang chờ như thế nào, nhưng cảm thấy ok một phần nào đó hơi guilty một tí, đúng không? Thì như vậy cái tâm lý của bạn, nếu các bạn không sẵn sàng các bạn sẽ bị hụt hơi. Thì rất may mắn là anh luôn start một cái bài presentation bằng một cái video. Thì sau khi anh chào mọi người nói gì đấy thì anh bật cái video lên, thì bắt đầu anh tập trung vào hít thở. Thì để lấy lại được cái power thì chúng ta sẽ cần tối thiểu là 3 nhịp thở. Hít thật sâu và thở ra thật chậm. Các bạn cần 3 nhịp như vậy thì các bạn sẽ lấy được bình tĩnh. Và thật ra cái đó là gì? Nạp năng lượng, nạp oxy vô trong não. Và cái phần cuối cùng đó là cái phần rehearsal. Có nhiều người nói là chọn cái bài này dễ quá, cái bài này ngắn quá, mà rehearsal nó cỡ quá. Tự nhiên cái gì đứng này nói mình giống khùng quá. Nói nghĩa này dễ lắm, chắc không sao đâu, không bỏ qua đi. Giờ mình làm cái khác đi. Nhất là các bạn ở trong team đúng không? Thường là làm như vậy, nhưng mà các bạn cần phải biết là những người càng lớn tuổi, những người càng có kinh nghiệm thì họ rehearsal
ít nhất là 2 lần. Ông CEO của Singapore, của Tiger Beer, năm mà anh qua bên đó gặp ông là ông 62 tuổi. Để có một cái cuộc họp thì ông dậy vào lúc 4 giờ sáng, ông tự rehearsal tới 6 giờ sáng, sau đó ông đến văn phòng. Ông đến văn phòng và ông rehearsal ngay tại cái chỗ ông đứng để ông nói trước hội đồng quản trị. Tại vì CEO thì chỉ có nói với là hội đồng quản trị thôi, còn mấy thằng khác thì ông ra lệnh không à. Thành ra để làm cái chuyện đó thì ông sẽ rehearsal ở nhà trước, sau đó phải đến nơi, quan trọng nhất là đến nơi. Có nhiều bạn rehearsal bằng cách mở máy tính lên và đọc vào trong đó. Đó không phải là cách. Bởi vì khi mà các bạn có cái máy chiếu, có nhiều người bên trong, thì cái tư thế và cái độ tập trung của bạn hoàn toàn khác, chứ không phải là các bạn tập trung vào trong cái màn hình. Nhiều người có nói rehearsal cái nhìn vào trong màn hình, rõ ràng là ở chỗ đó cái focus của bạn là gì? Là cái screen của màn hình. Trong cái đó focus của một người đứng ở đây là gì? Chính là diễn giả. Cái màn hình đâu có nhìn được đâu. Như vậy là bạn đang ở trong một cái môi trường hoàn toàn khác. Và đó là lý do chúng ta cần phải rehearsal. Như vậy thì sơ lược chúng ta sẽ có những cái ý như vậy khi present. Chưa nói gì đến cái content của bài present. Khi present thì chúng ta cần cho những ý như vậy. Không biết các bạn nào có thắc mắc, có câu hỏi gì không? Ngay bây giờ Rehearsal twice thì tốt hơn hết là đừng nói một mình, mà nên có một diễn giả, ai đó cũng được, càng trẻ càng tốt, bởi vì người ta sẵn sàng ném gạch vô cho mình. Và cái người càng ném gạch vô cho mình thì chúng ta sẽ biết đường để mà né. Còn nếu mà chúng ta nói với lại bạn trai hay là chồng, hai người đó mà khi mà nói cái mình vừa nói xong cái mặt người ta nhăn lại, mình gắn lên hơn, thế là người ta sợ quá, người ta không dám ý kiến gì nữa. Rõ ràng là mình cần người ta góp ý cho mình, chứ không phải là người ta đồng ý hay thỏa hiệp với mình. Chúng ta cần người ta góp ý cho mình, mà thành ra là ngay vào cái thời điểm người ta ném càng nhiều gạch, có nghĩa là càng tốt hơn cho bạn. Bạn biết được là đây là những cái lỗ hổng trong bài present của chúng ta. Còn nếu như mà người ta vừa hơi có chiến, bạn nhăn cái mặt lại, người ta nói em làm gì cũng tốt lắm rồi đấy. Đó là rõ ràng là không có hiệu quả trong cái vấn đề này, đúng không? xin nhắc lại anh Long một chút xíu là mình xin điểm qua cái phần cuối của chương trình của chúng ta hôm nay. Thì phần cuối là một số các kỹ thuật mà các diễn giả sẽ hướng dẫn cho các bạn, một số kỹ thuật rất quan trọng trong present và chốt sale. Đó là những cái kỹ thuật về khi thuyết trình sử dụng ngôn từ, vi ngôn từ như thế nào, kỹ thuật dẫn dắt luồng suy nghĩ khách hàng, kỹ thuật khơi gợi ra quyết định và chốt sale. Đây là cái phần quan trọng nhất trong buổi hôm nay, cho nên là đề nghị mọi người cố gắng tập trung và cố gắng tìm ra thật nhiều những cái quan điểm của mình để trao đổi thêm cùng với diễn giả trong cái phần cuối cùng là thảo luận và chia sẻ. Xin cảm ơn và tiếp tục chương trình với Thanh. Rồi, chào tất cả các bạn. Hồi nãy thì chúng ta có nói tới một phần nữa là phần ngôn ngữ hình thể và giọng nói, cho nó là hai cái phần này tôi rất là thích. Thì một số bài tập đơn giản thôi để chúng ta tập ở nhà để cải thiện cho mình giọng nói. Thì vừa ra anh Long có chia sẻ tập là nó một bài tập rất là hay. Ngoài ra thì chúng ta sẽ luyện thêm bài tập này ở nhà nhé. Chúng ta sẽ thở theo cái nhịp là 1, 4, 2. Rồi các anh chị sẽ ghi xuống giấy là 1, 4, 2. 1 là gì? Chúng ta sẽ có 5 giây hít vào. 4 là gì? 20 giây chúng ta giữ hơi. Và 2 là chúng ta sẽ có 10 giây thở ra. Và khi mà chúng ta tập bài tập này lần đầu tiên á, khi mà không tập bài tập này thì lần đầu tiên thì cảm thấy là người mình nó nóng lên, mồ hôi nó tỏa ra. Và hơn nữa, nếu như chúng ta muốn có 20 giây chúng ta hít vào để giữ hơi á, bắt buộc bụng chúng ta nó phải phình lên. Còn nếu chúng ta hít hơi bằng cái hơi ngực của chúng ta đó thì đảm bảo tới 10 giây thì chúng ta bị hết hơi à. Vì vậy nên ở nhà các anh chị chúng ta sẽ tập luyện bài tập này. Và hiện nay hàng ngày Thanh Dũng đều đang luyện bài tập đó. 1, 4 và 2. 5 giây hít vào, 20 giây chúng ta giữ và 10 giây chúng ta thở ra. Hít bằng hơi bụng. Khi hít vào chúng ta cảm nhận nè, bụng chúng ta nó phình lên như cái bong bóng. Vậy mới đúng ha. Thở ra làm sao tống hết hơi ra. Giờ đảm bảo để chúng ta thực tập bài tập này trong khoảng thời gian khoảng 2 tuần thì khi đó cái giọng nói của chúng ta sẽ tốt hơn và chúng ta sẽ biết cách điều tiết cái hơi bụng của mình. Đó là một bài tập rất là hay. Ngoài ra thì Rosalind chọn ta cũng có viết trong quyển sách Love Your Voice thì có một cái phần khá là hay để chúng ta luyện hơi bụng. Ví dụ
chúng ta ngồi tại ghế cũng được, các bạn sẽ nắm hai cái thành ghế á, chúng ta sẽ quán kéo lên, kéo cái thành ghế lên, vừa kéo lên vừa nói con chung được không ạ? Đó chưa? Ra, và cái ra như vậy á, cái bụng chúng ta nó sẽ rung lên, và lúc đó thì cái hơi của chúng ta nó ra rất là tốt, và chúng ta có năng luyện cái hơi bụng của mình. Nói chung là có vô số những cái bài tập chúng ta luyện cho cái phần hơi này. Ngoài ra rồi còn về cái phần giọng nói, một điều rất là hay đó là nếu như các bạn có giọng nói truyền cảm thì các bạn thuyết phục khách hàng của mình rất tốt. Ở đây có bao nhiêu bạn đã tự tin về giọng nói của mình, của đồng giơ tay? Yeah. Vậy còn các bạn còn lại? Cho em hỏi giọng nói thế nào là truyền cảm? Ok. Giọng nói truyền cảm đó là cái thứ nhất chúng ta phát âm đúng, chuẩn, không phát âm sai chính tả. Ví dụ có nhiều bạn nói là sáng sớm em đi học. Theo các bạn vừa rồi nói câu đó sáng sớm em đi học, có bao nhiêu từ phát âm sai? Nhớ chính xác, có 2 từ sáng sớm. Tất cả người miền Nam, miền Bắc và miền Trung khi chúng ta phát âm á, thông thường cái chữ sờ chúng ta phát âm dễ sai nhất, đúng không? Sờ. Bởi vì vậy nên người ta mới có một bài tập luyện cái chữ sờ, ví dụ như là sáng sớm xả xệ xuống xuồng sang sông xem sổ số, số sổ 666 6 số 6, xả xệ xem xong sai xé số sai, cái này như vậy. Thì một bài tập làm với sờ và sờ không giúp ta luyện được. Thứ nhất là phát âm cho nó đúng từ. Thứ hai, một số bạn mà chúng ta có ở vùng miền khác, ví dụ miền Trung, miền Bắc, khi mà chúng ta vào miền Nam chúng ta lập nghiệp và chúng ta làm việc, thì thông thường chúng ta sẽ còn hơi nặng giọng của tiếng vùng miền. Từ đó là góc chúng ta nên giữ. Tuy nhiên trong quá trình mà chúng ta đàm phán nói chuyện khách hàng thì một trong những lợi thế nhất đó là nếu chúng ta phát âm chuẩn, rõ nghe. Đặc biệt hơn những bạn nào đang sinh sống ở Sài Gòn, phát âm rõ giọng miền Nam. Và nếu chúng ta phát âm ở giọng miền Trung, miền Bắc thì cái đó chúng ta sẽ cố gắng để không giọng mình nghe không quá nặng tiếng địa phương, và tuyệt đối không được sử dụng những tiếng địa phương ở miền Nam, tại lúc đó nói không người ta không hiểu. Nhưng chúng ta ra miền Bắc, miền Trung thì lại khác, có hiểu được văn hóa, tập quán và cách phát âm, cách nói chuyện của những người vùng miền khác. Và đó là một cái đề tài rất là rộng, và trong hôm nay chúng ta không thể nói hết được tất cả mọi thứ. Còn một bài tập chúng ta phải luyện tập thêm để giọng chúng ta truyền cảm hơn, đó là cố gắng luyện âm vực, voice tone, là cái độ cao của âm lượng của chúng ta đó. Ví dụ một bài tập rất đơn giản chúng ta thực hành tại đây. Khi mà thanh giơ tay cao lên thì các anh chị âm được làm sao cái hơi chúng ta phải đẩy lên trên chúng ta đang luyện cái giọng cao, tông giọng thấp, đó là tông giọng ngang, đúng không ạ? Rồi bây giờ chúng ta có sẵn sàng có thử tập không các bạn? Thử hết. Hít hơi vào, bắt hơi để hơi tiếp không sao. Khi mà thanh đưa cao chúng ta đưa thấp thì đưa ngang thì rồi thử nha. 2 bắt. Thú vị đúng không ạ? Bài tập này nó có ý nghĩa rất là nhiều, tại vì nó sẽ giúp cho chúng ta khi nói chuyện sẽ không thay cho một tông giọng thôi. Thông thường các bạn nào giỏi chuyên môn á thì thường đính kèm đó là cái phần kỹ năng các bạn thì nó hơi yếu. Nhưng mà nếu chúng ta vừa giỏi chuyên môn mà chúng ta giỏi kỹ năng, chúng ta biết cách điều khiển cái âm lượng của chúng ta. Khi nào chúng ta cần phải nhấn giọng, khi nào chúng ta cần phải hạ giọng thì bài nói chuyện chúng ta sẽ mang tính thuyết phục hơn rất là nhiều. Đó là giọng nói. Cái phần thứ hai thú vị đó là ngôn ngữ hình thể. Điều ra anh Long chia sẻ rất là nhiều, rất là hay, và đang muốn bổ sung cũng như là hệ thống hóa. Thực ra ngôn ngữ hình thể chúng ta sử dụng 4 yếu tố chính sau. Thứ nhất, khi chúng ta muốn diễn tả con số hoặc thứ tự, number or sequence. Thứ nhất, diễn tả con số hoặc thứ tự, các bạn hãy ghi xuống hoặc là nhớ trong đầu của mình. Thứ hai, đó là khi mà chúng ta muốn focus, emphasize, để chúng ta muốn nhấn mạnh một cái điểm nào đó. Thứ ba và thứ hai ha. Thứ ba đó là khi mà chúng ta muốn illustration, để chúng ta muốn minh họa cho một cái ý gì đó. Và cái cuối cùng đó là compare and contrast, là so sánh tương phản. Ví dụ cái đầu tiên đó là con số và thứ tự. Ví dụ có 3 lý do khiến cho các bạn nên chọn tôi để thực hiện cái dự án này của các bạn. Để 3 cách nói. Có 3 lý do để các bạn nên chọn tôi để thực hiện dự án này. Chán không? Chán. Thứ hai, có 3 lý do để các bạn nên chọn tôi thực hiện dự án này. Nó đỡ hơn xíu ha.
Còn nếu như có 3 lý do khiến cho các bạn nên chọn tour nhiều dạng này thì nó sẽ tốt hơn nhiều. Đó là khi chúng ta nói một cái con số nào đó hay là khi một cái thứ tự nào đó nên diễn tả bằng hình thể là cái thứ nhất. Cái thứ hai đó là gì? Focus avatar. Chúng ta muốn nhấn mạnh tập trung vào đó. Ví dụ như là hồi nãy bạn khi bạn Khải á, lên đây để chia sẻ về cái sàn hóc của chúng ta rất là tuyệt vời. Đây là một địa điểm rất tuyệt vời. Nhấn mạnh tuyệt vời. Như vậy mới đã. Đây là một điều rất tuyệt vời. Sẽ không thấy được cái tuyệt vời đó nếu ta không thể hiện bật nó ra bên ngoài bằng cái hành vi và cái cử chỉ của chúng ta. Và lưu ý nha, cái cử chỉ này nó quyết định tới 55% yếu tố trong quá trình ta truyền thông đó. Các bạn biết rồi, số liệu 3% thông qua ngôn từ, 55%, 38% thông qua ngữ điệu và 55% nó thông qua cử chỉ. Nên các bạn không chỉ là nội dung chúng ta ngôn từ tốt, chúng ta còn phải biết cách sử dụng giọng nói của mình, và quan trọng nhất đó là về cái hình thể của mình nữa. Và nếu như cho khán giả lựa chọn, họ sẽ chọn tin vào ngôn từ, họ tin vào ngôn ngữ hình thể hơn là tin vào ngôn từ các bạn nói. Vì vậy nên phải rèn luyện làm sao cho cái ngôn ngữ hình thể của mình nó nhất quán với lời nói, và nó phải mạnh mẽ, phải tự tin thuật được lên cái đó bên trong của mình ra. Cái thứ ba là gì các bạn? Linh hoạt. Ví dụ trừng nhạc cao để cái cao một chút, tay mình giơ lên, hay là có 3 bước để chúng ta thực hiện đó. Bước 1, bước 2, bước 3. Cái tay chúng ta phải thể hiện bước 1, bước 2, bước 3, nó phải đều như vậy, đúng không ạ? Thời gian của chúng ta sẽ kéo dài trong thời gian 3 tháng. Thế thì cái sự dài đó, đúng không ạ? Dài trong 3 tháng, trong khi chúng ta không chỉ nói người ta là dài trong 3 tháng, người ta sẽ không tin. Và cái lời nói ta nó chưa được thuyết phục hơn là dài trong 3 tháng kèm theo cái động tác của chúng ta nữa thì nó sẽ rất là tuyệt vời. Và cái cuối cùng đó là compare, contrast, đó là so sánh tương phản. Ví dụ như là khi chúng ta muốn nói là cái nào tốt hơn cái nào, chúng ta sẽ đưa cái tay của chúng ta tương ứng như vậy. Ví dụ một bên là giá, một bên là chất lượng, anh chị chọn cái nào? Một bên là giá, một bên là chất lượng, anh chị chọn cái nào? Hai cái so sánh một bên. Như vậy thì khán giả khi mà họ nhìn các anh chị, họ sẽ thấy được cái sự thuyết phục trong đó và họ cân nhắc lựa chọn. Nếu chúng ta muốn đưa cái nào cao hơn, một bên là giá, một bên là chất lượng, các anh chị chọn cái nào? Và khi mà chúng ta đưa cái tay này cao hơn cái tay kia, tự nhiên họ mặc định là chất lượng nên quan trọng hơn, còn cái giá thôi khỏi bàn đi, giá bao nhiêu cũng chịu, đúng không ạ? Chẳng hạn như vậy ha. Thì đó là những cái rất là sơ về ngôn ngữ hình thể. Và cũng như là anh Long có chia sẻ là thực ra hôm nay chúng ta nghe thì có thể là biết được nhiều, nhưng mà từ cái phần biết đến cái phần mà thực hành được á, và phần kỹ năng đó, nó là một quá trình rất là dài và không chỉ gói gọn trong một buổi 3 tiếng hôm nay mà chúng ta có thể chia sẻ được hết. Phải có những bài tập kèm theo, rồi phải có phần coaching nếu mà chúng ta cần nữa. Và rèn luyện kỹ năng nó là như thế, nó không chỉ là chị nghe mà điều gì là chị để biết. Để chọn những cái phần mà Thanh chia sẻ vừa rồi, chắc chắn là sẽ có chị Vân và cũng như anh Long chia sẻ tiếp, thì chúng ta sẽ ghi xuống giấy hoặc là nhớ về nhà thực hành ít nhất là 21 ngày ha, để cho thành thói quen đã. Dạ không biết chị có câu hỏi nào?